tay cầm của nó đây và công tắc ở phía dưới. Đấy. Âm thanh là tiếng gió. Ok, cực kỳ tít phải không ạ? Thì xin chào tất cả quý vị và các bạn. Trước mắt quý vị và các bạn là toàn bộ các trang thiết bị phụ tùng đi kèm của cái bộ lưỡi lam lắp cho máy cắt cỏ, con máy con chuột của mấy em. Đấy, các bác có thể nhìn thấy là hộp những các kiểu em để phía đằng sau, và toàn bộ cái trang thiết bị của này em đã để ra phía bên ngoài để quý vị và các bạn cùng có thể xem. Chúng ta sẽ cùng có là một bộ lưỡi xích nhé, bộ xích để chúng ta chuyển sang thành cái cưa. Một quyển hướng dẫn sử dụng thì chúng ta sẽ có từng bước để chúng ta có thể lắp đặt. Sau khi bên cạnh đó là chúng ta sẽ có một cái tay chắn này để chắn cái mùn cưa của chúng ta bắn ngược lại về chúng ta. Kèm theo đó là chúng ta sẽ có một cái tay cầm ở phía đằng trên để chúng ta cầm khi mà chúng ta sử dụng nó dễ dàng hơn. Và toàn bộ các trang thiết bị của nó, một bộ lưỡi xích rất là đẹp, rất là chắc chắn. Cái lọ này của em nó là lọ nhớt nhé. Khi mà chúng ta sử dụng thì chúng ta nên là tiêm cho nó một chút nhớt vào trong này để chúng ta có thể lúc nào nhớt cũng sẽ đảm bảo cho cái xích của chúng ta lúc nào cũng có ướt nhớt, để khi mà chúng ta sử dụng nó bền hơn, nó tránh bị han gì. Thì đây là toàn bộ các trang thiết bị còn lại của nó. Thì khi mà lắp đặt xong thì chúng ta sẽ có trang thiết bị như thế này. Chiều quay các bác nhớ nhé, con này sẽ là chiều nếu mà chúng ta nhìn như này nó sẽ là xoay ngược chiều kim đồng hồ, cho nên là khi mà chúng ta lắp làm sao cho chú ý để cho nó cào cho nó chuẩn. Khi mà chúng ta lắp đặt xong rồi thì chúng ta sẽ làm các hình dạng như này. Thì chúng ta sử dụng thì cũng rất là đơn giản. Khi mà chúng ta sử dụng thì chúng ta chỉ việc cắm điện vào, và tay cầm ở vị trí tay cầm, công tắc ở phía đằng sau thì chúng ta chỉ việc bật lên. Rất là tít đúng không ạ? Đấy thì cái này của em cũng sau khi lắp đặt xong thì chúng ta cứ phải chỉ cần lưu ý cho em mấy cái điểm cơ bản. Đó là chúng ta cần phải tiêm nhớt, và chúng ta có cái núm xoáy căng chỉnh ở đây. Xoáy căng chỉnh này thì chúng ta sẽ là xoáy xuôi chiều kim đồng hồ sẽ là tăng, và xoáy ngược chiều kim đồng hồ sẽ là giảm. Thì như giả sử như này thì của em đã là lắp rồi, thì chúng ta muốn căng hơn thì chúng ta có thể là xoáy con ốc này xuôi chiều kim đồng hồ. Còn nếu mà muốn giảm đi chúng ta sẽ xoáy ngược chiều kim đồng hồ để cho nó chúng ta tháo ra. Ốc như các kiểu chúng ta lắp đã rất là đầy đủ rồi. Rồi, trên đây em đã giới thiệu sơ qua cho quý vị và các bạn là sản phẩm máy cái lưỡi lam để gắn vào lưỡi lam xích để chúng ta chế từ cái máy cắt con chuột chuyển sang thành máy cưa cầm tay. Để biết thêm thông tin chi tiết về dòng sản phẩm này, hãy liên hệ với em theo số điện thoại ghi ở phía dưới mình để tư vấn và hỗ trợ. Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý lắng nghe.